Ban biên tập xin kính chào quý vị và các bạn. Chào mừng các bạn đến với Bí mật người nổi tiếng. Các bạn nhớ bấm đăng ký kênh và theo dõi những bản tin của chúng tôi ngày hôm nay nhé. Trong bản tin ngày hôm nay, chúng tôi sẽ tiếp tục đưa đến cho các bạn thông tin tiểu sử nghệ sĩ ưu tú Kim Tiến. Những điều chưa biết về giọng đọc huyền thoại của Việt Nam. Nghệ sĩ ưu tú Kim Tiến, tên đầy đủ là Vũ Kim Tiến, sinh năm 1946, là cựu phát thanh viên, biên tập viên nổi tiếng của Đài Truyền hình Việt Nam. Bà được Nhà nước Việt Nam phong tặng danh hiệu nghệ sĩ ưu tú. Một Kim Tiến là cơ đốc nhân thuộc Hội Thánh Tin Lành Hà Nội. Nghệ sĩ ưu tú Kim Tiến là phát thanh viên kỳ cựu người Hà Nội, gắn bó nhiều năm tại Đài Truyền hình Việt Nam. Bà được mệnh danh là giọng đọc huyền thoại với đoạn giới thiệu đây là Đài Tiếng Nói Việt Nam, và là giọng lồng tiếng trong bộ phim Tây Du Ký năm 1986, tác phẩm kinh điển gắn bó với nhiều thế hệ người Việt. Kim Tiến sinh ra và lớn lên ở phố Hàng Bông, Hà Nội. Năm 13 tuổi, Kim Tiến theo học trường múa, và là người duy nhất trong 5 anh em đi theo con đường nghệ thuật. Sinh năm 1948 tại Hà Nội, trước khi trở thành một phát thanh viên nổi tiếng của Đài Truyền hình Việt Nam, nghệ sĩ Kim Tiến từng là một diễn viên múa. Không chỉ là một trong những phát thanh viên đầu tiên của VTV, bà còn là giọng đọc của những câu nói bất hủ, như thuê bao quý khách vừa gọi hiện không liên lạc được, xin quý khách vui lòng gọi lại sau, đây là Đài Tiếng Nói Việt Nam, bây giờ là 12 giờ. Kim Tiến cũng chính là người lồng tiếng cho bộ phim Tây Du Ký huyền thoại năm 1986. Ít người tin rằng tôi cũng phải quá tam ba bận mới chinh phục được giấc mơ nói. Năm 1970, khi thi tuyển PTV cho Đài Tiếng Nói Việt Nam, tôi trượt. Rồi năm 1971, thi vào Đài Truyền hình Trung ương, lại trượt tiếp. Mãi năm 1975, sau khi về công tác tại đội múa của Đài Truyền hình Trung ương, thì giấc mơ làm phát thanh viên mới thành hiện thực đấy. Nghệ sĩ ưu tú Kim Tiến từng tâm sự về thời gian đầu khi đến với nghề. Ngay từ những buổi đầu lên sóng truyền hình Trung ương, khuôn trăng đầy đặn và giọng đọc truyền cảm, cương nghị của Kim Tiến đã ghi điểm trong mắt khán giả cả nước. Có người từng ví von, giọng đọc của bà như tách trà sáng của người Hà Nội, là ly cà phê hấp dẫn của người Sài Gòn, thiếu thì cả ngày hôm đó chẳng còn gì ý nghĩa. Nhiệm vụ của nghệ sĩ Kim Tiến thời điểm đó là chào hết trong các chương trình và luôn mong nhận được những ý kiến xây dựng, đóng góp để chương trình tốt lên. Lần đầu tiên vào nghề, nghệ sĩ ưu tú Kim Tiến nói rằng mình không có may mắn như các bạn trẻ làm MC như bây giờ, có chương trình rõ ràng. Với chị, không thể coi là chương trình đầu tiên mà chỉ là phần việc đầu tiên thôi, đó là phần việc chào hết trong các chương trình. Các bạn thân mến, buổi truyền hình của Đài Truyền hình Việt Nam phát đi từ Hà Nội, thủ đô nước Việt Nam Dân Chủ Cộng Hòa đến đây là hết. Nghệ sĩ ưu tú Kim Tiến thôi làm phát thanh viên bản tin thời sự vào năm 2001, và chuyển sang làm việc tại ban chương trình, lên hình ở chương trình hộp thư truyền hình trên VTV1. Bà nghỉ hưu năm 2002 nhưng vẫn mở lớp dạy phát thanh, biên tập cho các học viên trẻ. Bà từng nhận xét về thế hệ MC của VTV, các thế hệ biên tập viên truyền hình của VTV ngày nay có nhiều bạn dẫn tốt. Tôi thích cách dẫn thông minh và truyền cảm của Thái Trang trong chương trình Cất Cánh. Kể từ ngày đầu lên sóng VTV đầu tiên, sau nửa thế kỷ, nghệ sĩ Kim Tiến vẫn được mệnh danh là giọng đọc huyền thoại. Dù được nhiều khán giả yêu quý, khen ngợi, rất nhiều người gửi thư bày tỏ sự hâm mộ, nhưng nữ nghệ sĩ kể rằng bà từng nhận được lá thư chê bai khiến bản thân giật mình. Lúc nhận được lá thư đó, tôi cũng đã được gọi là cứng cứng của đài rồi. Thế mà khán giả viết hỏi, tại sao cô Kim Tiến đọc kiểu gì như người hết hơi? Tôi hoảng hốt về lời góp ý này dù trước đó tiếng hổn hển lắm và tôi bị tiếng gió, bởi răng bị hở thành ra tôi luôn luôn phải khắc phục điều này. Lúc đó tôi nghĩ mình cũng tương đối vững nghề rồi mà vẫn có người góp ý chắc là có vấn đề. Sau này tôi khám phá không phải do tôi mà là vấn đề kỹ thuật. Vì vậy tôi quay lại với cách nói bình thường, tình cảm, không lấy hơi mạnh vì tiếng sẽ bị khô và cứng, bà chia sẻ. Nghệ sĩ Kim Tiến có một sự nghiệp thăng hoa, nhưng cuộc sống riêng tư lại nhiều lận đận. Khi còn trẻ, bà kết hôn và có một cô con gái. Nhưng hôn nhân của bà gặp nhiều sóng gió, mà sau này phát thanh viên nổi tiếng thừa nhận, nhiều phần do bà quá ham mê với công việc. Khi con mới 18 tháng tuổi, hôn nhân của vợ chồng bà tan vỡ, đường ai nấy đi. Chồng đầu tiên của bà là ai? Sống ra sao sau khi chia tay người vợ nổi tiếng, công chúng hoàn toàn không được biết. Nghệ sĩ Kim Tiến dốc sức cho công việc làm truyền hình và một mình nuôi con gái. Bà ở vậy trong suốt gần 20 năm. Sau khi chia tay người vợ nổi tiếng, chồng đầu tiên của bà là ai? Hiện tại sống ra sao? Công chúng hoàn toàn không được biết. Một mình nuôi con gái, nghệ sĩ Kim Tiến dốc sức cho công việc làm truyền hình. Trong suốt gần 20 năm, bà ở vậy với con. Được biết, con gái nghệ sĩ ưu tú cũng theo nghiệp truyền hình như mẹ. Con gái của bà làm công việc hành chính. Sau này, chia sẻ với báo chí, nghệ sĩ ưu tú Kim Tiến chia sẻ, bà có nhiều thiếu sót với con gái. Tất cả con cái của người làm truyền hình đều thiệt thòi vì thời gian dành cho con cái không được nhiều, như các nghề khác. Đó là đặc thù của nghề truyền hình. Tôi không dám vỗ ngực mình tự tin mình là người biết sắp xếp để chu toàn mọi việc.
Với hoàn cảnh của mình, tôi chỉ làm tốt được một mảng, đó là công việc. Thấy Kim Tiến đa đoan, chật vật, nhiều người đánh tiếng mai mối nhưng chỉ nhận được sự im lặng từ bông hồng thép ấy. Hỏi biên tập viên Kỳ Cựu về chuyện này, đôi mắt bà thoáng buồn, ngấn nước sau cặp kính, là phụ nữ nên khó mà sắt thép cho được, nhưng tâm lý đã một lần vướng phải cành cong thì sau đó đều băn khoăn, nghĩ ngợi. Lúc ấy, tôi chỉ ước ao con khỏe mạnh, mình chân cứng đá mềm để gánh vác công việc, gia đình là mãn nguyện rồi. Huống gì, ông bà ta vẫn nói cuộc đời còn duyên số nữa. Dư luận xã hội thời ấy cũng khắt khe hơn bây giờ. Mọi sự kìm nén theo thời gian tích tụ thành những tảng băng trong trái tim của người phụ nữ đa đoan ấy. Cũng có lúc mệt mỏi, cảm thấy cô đơn, muốn có một bờ vai để nương náu nhưng chợt nghĩ đến quãng đường dài đã vượt qua, bà lại vội vàng quên đi để nghĩ về tương lai. Ngày xưa, khi còn nổi tiếng, đã từng xuất hiện những tin đồn ác ý liên tiếp giáng xuống cuộc sống vốn éo le của người đàn bà ấy và có muốn thanh minh cũng thanh minh không nổi. Bà bảo, mình đành tìm cách cứu rỗi bằng ý niệm tâm linh, thôi thì trời biết là đủ. Nghệ sĩ ưu tú Kim Tiến cũng đọc cuốn truyện của Nga và nhớ nằm lòng câu viết, con đường duy nhất thoát ra khỏi mọi sự rắc rối là lòng trung thực. Thế là Kim Tiến sống theo điều đó, luôn trung thực dù rất đau lòng và có thể làm con tim mình luôn đau đớn. Qua bao thăng trầm, vất vả, ở tuổi xế chiều, bà đã gặp được người đàn ông thực sự của cuộc đời mình. Đó là một tiến sĩ hóa học. Nghệ sĩ ưu tú Kim Tiến thổ lộ, chính sự hiểu biết thông tuệ cộng với tình cảm chân thành của ông đã khiến cho con tim bà ấm nồng trở lại. Không những giỏi làm kinh tế, mà cách đối nhân xử thế, cách hiểu đời, hiểu người của ông đã nhen nhóm trong bà những sự thay đổi tích cực để bà được sống trọn vẹn những gì còn dang dở. Trước khi đến với bà, ông Tám đã có 2 con riêng, nhưng đều sống và lập nghiệp ở nước ngoài. Hạnh phúc của hai người như đóa hoa nở muộn nhưng vô cùng viên mãn. Nghệ sĩ ưu tú Kim Tiến từng tâm sự về người chồng hiện tại của mình, ông xã như là một món quà của tạo hóa ban cho tôi vậy. Anh ấy là người có kiến thức nhưng luôn biết lắng nghe và thông cảm cho người khác. Tôi cảm thấy hạnh phúc khi tìm được người cùng chung con đường, cùng một đức tin. Bà cũng hé lộ về mối quan hệ của các con riêng của tôi dù không gọi ông xã của tôi là bố nhưng rất quý mến và trân trọng ông. Ông thì đặc biệt rất quý đứa cháu ngoại của tôi. Ông còn tính toán và định hướng về tương lai cho đứa cháu ngoại này hơn cả tôi. Các con của ông xã ở bên Đức vẫn gọi điện về trò chuyện mỗi ngày. Do mấy bố con đang có các dự án làm ăn chung nên không ngày nào là không liên lạc. Trước đây, khi chưa có dịch, chúng tôi cũng sang thăm các con, cháu suốt. Mấy đứa cháu sinh ra ở Đức nhưng yêu Việt Nam lắm. Dịp nào được nghỉ dài ngày cũng thích được về Hà Nội vì về đây ai cũng cưng chiều, bà nói thêm. Có lẽ vì mối quan hệ giữa con anh và con em trong gia đình rất êm thấm nên ở tuổi U80, bà vẫn còn giữ được vẻ đẹp đằm thắm, tươi trẻ hơn so với tuổi thật. Để duy trì các lớp dạy, bà luôn giữ được năng lượng để cống hiến cho nghề. Năm 2021 là kỷ niệm tròn 20 năm nghệ sĩ ưu tú Kim Tiến dừng công việc dẫn thời sự trực tiếp, do độ tuổi không còn phù hợp với cường độ công việc cao. Năm 2002, nghệ sĩ ưu tú Kim Tiến chính thức nghỉ hưu. Nghỉ hưu nhưng không dừng việc. Bà nối dài sự nghiệp thăng hoa của mình bằng việc đứng lớp giảng dạy về phát thanh, biên tập cho những thế hệ biên tập viên trẻ. Thời kỳ làm nghề, bà luôn tâm niệm phải dẫn dắt làm sao để điều mình nói đi được đến trái tim của mỗi khán giả xem chương trình. Nếu chỉ xuất hiện trước ống kính như một người đọc chữ hoặc một cái may nói, thì thông tin sẽ khô khốc, vô hồn và cứng nhắc. Khi làm giảng viên, bà cũng đem nhiệt huyết ấy trao truyền cho các học trò. Vì thế, không chỉ là một phát thanh viên được nhiều thế hệ bạn xem đài yêu mến, bà còn là thần tượng của các học trò. Điểm yếu nhất mà tôi nhận thấy ở một số biên tập viên, phát thanh viên và người dẫn chương trình truyền hình hiện nay là vốn sống yếu, thiếu tinh thần cầu tiến và muốn nhanh nổi tiếng. Họ dẫn khô cứng, bắt chước nhau khiến cho hình ảnh trở nên mờ nhạt trong mắt người nghe, người xem. Phát thanh viên cũng giống như nghệ thuật, ngoài tài năng thì phải có học hỏi nghiêm túc, phải tìm ra được cái riêng của bản thân mình, Kim Tiến bày tỏ. Với nghệ sĩ ưu tú Kim Tiến ngày hôm nay, mọi chuyện buồn đã lui vào kỷ niệm. Sau hơn 10 năm về hưu, dù ngoại hình đã thay đổi nhưng mỗi khi giọng nói huyền thoại ấy được cất lên, đôi mắt đa cảm nhìn sâu vào người đối diện thì người ta vẫn nhận ra là Kim Tiến. Có lẽ, đó là niềm hạnh phúc đặc biệt mà không phải biên tập viên nào cũng có được. Bao nhiêu năm làm nghề, bà thổ lộ, bà thích dẫn chương trình thời sự, chính luận và cũng thích dẫn chuyện phim bởi mỗi lĩnh vực bà đều tìm được những nét hay, nét độc đáo khiến con người bà hoàn thiện hơn. Nếu như ở thời sự, chính luận, con người bà chững chạc, am hiểu, có đủ tư thế thay được Bộ Ngoại giao phát ngôn điều gì đó cho cả dân tộc, thì ở phim truyện, bà sẽ được sống với cảm xúc đa chiều, khả năng diễn xuất tình cảm, gần gũi với khán giả. Bởi yêu nghề hết mực nên trong cuộc đời làm nghề của Kim Tiến, bà chưa bao giờ cảm thấy có nỗi buồn nào trong nghề nghiệp, lúc nào cũng đầy ắp những kỷ niệm vui, có chăng là những sơ suất theo người khác là buồn nhưng với bà, yêu nó là phải biết chấp nhận nó và coi như bài học cá nhân. Bà là người dễ xúc động, rất nhập tâm vào phim nên không biết bà đã khóc.
cười bao nhiêu lần ngay trong lúc làm việc, không còn nhớ mình đang làm nghề nữa. Nhiều lần bà khóc tịt cả mũi phải nghỉ lại nhỏ thuốc mũi đợi thông, có những lúc cười phá lên như một đứa trẻ. Rất may, khoảng thời gian này, thiết bị máy móc đã đầy đủ, có máy ghi rồi nên vẫn làm lại được. Có lẽ, công nghệ hiện đại đã khiến mình chủ quan hơn, chứ trước kia không bao giờ có sai sót cả vì phải tập trung vào làm không thì hỏng bét, bà tâm sự. Nghệ sĩ ưu tú Kim Tiến ứng cử đại biểu Quốc hội chia sẻ, bà nói bà thích đọc phim Tây nhất vì không rườm rà, lối nói ngắn gọn, không như châu Á. Tuy nhiên bà cũng phấn đấu đọc được tất cả các dòng phim, chỉ có phim trẻ con không đọc được vì không hợp giọng. Để thành công khi đọc phim truyện không đơn giản, không phải cứ đọc lời dịch là xong, mà một phần là năng khiếu. Có năng khiếu sẽ rất nhạy cảm với các vùng miền. Tóm lại người đọc phim không phải là máy, phải thể hiện sắc thái, người đọc tốt là làm nâng tác phẩm lên. Nếu không có giọng đa dạng để đọc được tất cả các dòng phim thì ít nhất, cũng phải tạo sắc thái riêng. Đọc phim Tàu không thể mang phong cách Tây được. Bà kể, có lần bà nhận đọc phim Trái tim mùa thu của Hàn Quốc. Tôi vốn quen đọc phim Tây, chưa đọc phim tình cảm ướt át như vậy bao giờ. Lúc đó Minh Khuê lại đang ghi dấu ấn với phim Hàn Quốc, nhiều nhà tài trợ cứ đòi đọc phim Hàn Quốc phải là Minh Khuê. Nhận phim, tôi trăn trở lắm, phải nghĩ làm sao mình cũng ghi được dấu ấn gì đó. Sau khi đọc xong có hai luồng phản ứng đến với tôi. Nhiều người nói tôi diễn, đọc phim không được diễn. Nhưng thực ra phim đó là tôi cảm xúc theo nhân vật, cô gái này yêu rất đau khổ, tôi cảm nhận được đau khổ của cô ấy, và tôi dồn tất cả những yêu thương của cô vào tiếng gọi anh ạ. Chàng trai cũng đau khổ, rồi nhân vật thứ ba cũng đau khổ. Toàn bộ phim đó là một sự yêu thương, tôi cảm xúc hoàn toàn theo tình cảm đó. Một đồng nghiệp gặp tôi bảo là ở nhà xem phim mà nghe thấy chị đọc anh ạ, là sởn gai ốc, tình cảm không thể diễn tả nổi. Rất nhiều người viết thư về khen tôi, nói tình cảm quá. Đó là thành công mà tôi thấy hạnh phúc. Niềm vui của tôi cũng là khi được khán giả biết đến, trân trọng. Những năm 80, trào lưu vượt biên của dân ta rất mạnh. Tôi đi qua các phà ở Hải Phòng, Quảng Ninh, đi đến đâu mọi người cũng nhận ra và kháo nhau. Lúc ấy, tôi đã nghĩ vui rằng, ai cũng nhận ra mình thế này thì có muốn vượt biên cũng không được. Hiện tại, trong cuộc sống riêng, bà rất hài lòng, tôi luôn thấy tôi được như thế này là tốt lắm rồi, chẳng mong gì hơn. Tôi may mắn là hơn chục năm nay gắn với ông xã hiện tại thì cuộc sống dễ chịu. Chồng tôi là tiến sĩ hóa, lại làm kinh doanh nên cuộc sống vật chất tôi không lo lắng gì. Nhưng giả sử nếu tôi không gặp anh ấy, sống bình thường thôi, kinh tế kém đi, tôi vẫn thấy hài lòng vì chẳng có gì sung sướng bằng mình cứ hài lòng với mình. Đó là về tinh thần, tình cảm, vật chất, nhưng với nghề thì Kim Tiến chưa bao giờ bằng lòng, bởi cũng nhờ không bằng lòng mà chị đã đạt được những thành quả như ngày hôm nay. Cảm ơn các bạn đã quan tâm theo dõi, nhớ bấm đăng ký kênh và theo dõi những video tiếp theo của chúng tôi nhé. Chúc các bạn luôn vui vẻ, hạnh phúc trong cuộc sống.